voit la limite quand on fait les biopsies systématiques, tac, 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 ça s'arrête à 15 mm de la capsule. Donc tout ce qui est en avant, c'est jamais prélevé. Ở đây cô chỉ cho nên hiện tại là C'est la même. Ouais, je mets comme ça. Tức là gọi là sinh thiết mù. Ngày xưa mình sinh thiết mù tức là mình sinh thiết mình vẫn đi vào trực tràng, mình vẫn đi vào trên lịch tuyến, mình bấm và thậm chí bấm 12 mẫu đi theo các cái như này, nhưng cái kim của mình nó chỉ đi được trong vòng khoảng giới hạn là 15 mm. Có nghĩa là toàn bộ cũng như lịch tuyến trên lịch tuyến và phía trước xa này là mình hoàn toàn không gọi là không tiếp cận được và hoàn toàn là mất thông tin. Cho nên cô nói là trên cổng từ mình mô tả rất là kỹ là ung thư trên tuyến ở ngã trước xa này hay là ở khu vực nào đấy, để khi mình sinh thiết ra mình đẩy cái kim tới sâu hơn nữa để mình tiếp cận tới cái tổn thương nặng mình mới bán. Et ça, c'est juste pour vous montrer comment on fait les biopsies maintenant. On associe l'IRM et l'échographie. On fait de la fusion d'images. Fusion cái hình ảnh của tổng hợp từ và siêu âm. Deux images. Et là, vous avez la petite cible qui apparaît. Il n'y a plus qu'à faire paf dans la cible. C'est beaucoup plus facile parce que ça se dessine dans l'appareil. Cô mô tả rất là dễ, đó là mình làm siêu âm xong mình fusion với cái hình ảnh cộng hưởng từ đấy, hai cái ảnh nó chồng lên nhau. Đây hình ảnh siêu âm thì các anh chị, còn đây hình ảnh cộng hưởng từ. Bệnh nhân phải làm được không? Phải một làm được fusion được. Xong rồi ha, khi fusion lên rồi là cái thằng ung thư là nó nằm một cái ô như này và cô nói phọc một phát là được liền, cũng biết luôn, cho nên là rất là dễ. Est-ce que certains font des biopsies ici ou pas? Est-ce que certains ont L'autre déjà... jour, j'ai indiqué mon collègue qui fait la biopsie, Ouais. mais c'est pas moi qui fait, docteur Ben non a fait assez Ok, ok. Alors ça, c'est aussi un message. Quand vous allez faire des IRM de prostate, il faut récupérer après l'histologie du patient pour savoir si on a dit vrai ou pas. Quand je dis le patient, il a un PIRADS 4, on n'oublie pas, on le note dans son petit carnet. Et une fois qu'il a les biopsies, on va récupérer l'histologie pour savoir si on s'est trompé ou si on a dit vrai, parce que sinon, on ne sera jamais un bon radiologue prostatique. Cô nói là khi mình làm đọc cộng tư á, mình phải nhớ là ghi sổ lại cái cá mà mình đã đọc, xong rồi đến sau đó là mình phải đi lấy cái quả giải của mình để mình dò lại xem thử là mình đọc như vậy là chính xác chưa, nó đúng chưa, để mình còn có những cái tiến triển và mình trở thành một người đọc cộng tư tin là tuyến giỏi. Chứ còn mình nếu như mình xong mình quên luôn thì không bao giờ giỏi lên được hết. Không bao giờ thành chuyên gia cộng tư tin là tuyến được hết. Faire la biopsie, c'est pas la bon cycle pour biopsie, il faut faire une erreur sur la biopsie. On peut faire une erreur sur la biopsie. Oui, exactement, c'est très vrai. Et pardon, justement, c'est important. Imaginons, vous avez décrit une grosse lésion, PIRADS 5, grosse lésion, et les biopsies sont négatives. Il faut revoir le dossier. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que c'est le radiologue qui s'est trompé et c'est un faux positif? Ou est-ce que la biopsie est passée à côté? Donc dans ces situations-là, il faut que le radiologue il re-regarde ces images en disant est-ce que j'ai pu me tromper? Et s'il est sûr de lui, il faut refaire la biopsie. Tức là hồi nãy mình cứ hỏi cô là nếu như cái người sinh thiết họ làm sai chỗ thì sao? Thì bởi vậy cô phải nói là nếu cái tổn thương là bị rất là nhiệt độ hơn mà sinh thiết có báo kết quả phải là đến chẳng hạn, thì mình phải xem lại cái hồ sơ của mình. Và nếu mà chắc chắn là cái tổn thương này rất là nhiều hơn thì mình phải chạy siêu tiếp vào. Est-ce que ce sont les radiologues ou ce sont les urologues qui font les biopsies prostatiques ici? Oui. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Alors les étudiants, ils peuvent se former, ils peuvent apprendre. Il faut apprendre, il faut le faire. Il faut le faire. Et chez vous, c'est vous qui faites la biopsie ou Oui. d'autres personnes? C'est moi et les étudiants, je leur apprends. Il faut apprendre aux étudiants, c'est très important. Bác hỏi là bên đây là phẫu thuật viên làm biopsy hay là